Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn theo dõi, đồng hành và ủng hộ cho kênh YouTube Thành Nhân. Các em học sinh lớp 6 thân mến, trong cuốn sách giáo khoa toán lớp 6 cánh diều, chúng ta đã học được các bài tập hợp. Tập hợp là liệt kê các phần tử của tập hợp. Ví dụ tập hợp A gồm các số tự nhiên nhỏ hơn 5 thì A sẽ bằng mở ngoặc nhọn ra là 0, 1, 2, 3, 4, 5, đóng ngoặc nhọn lại. Như vậy 0, 1, 2, 3, 4, 5 là các phần tử của tập hợp A và gồm các số tự nhiên là nhỏ hơn 6. Rồi tên như vậy ta có hai cách liệt kê một tập hợp, mô tả trong một tập hợp. Cách thứ nhất là liệt kê các phần tử của tập hợp. Cách thứ hai là chỉ ra tính chất đặc trưng cho các phần tử của tập hợp. Đó là bài số 1. Và bài số 2 chúng ta cũng đã học. Bài 2 là tập hợp các số tự nhiên và số La Mã. Đó. Và chúng ta cũng đã học bài số 3 là phép cộng, phép trừ các số tự nhiên. Và hôm nay chúng ta sẽ học bài số 4 trong sách giáo khoa lớp 6 cánh diều. Bài số 4 là phép nhân, phép chia các số tự nhiên. Và chúng ta sẽ bắt đầu. Ta đi vào bài 4. Phép nhân, phép chia các số tự nhiên. Một thửa ruộng có dạng hình chữ nhật với chiều rộng là 150 m. Chiều rộng là 150 m. Chiều dài là 250 m. Người ta chia thửa ruộng đó thành 4 phần bằng nhau để gieo trồng những giống lúa khác nhau. Hỏi diện tích mỗi phần là bao nhiêu mét vuông? Như vậy bài đây nó liên quan đến bài phép nhân và phép chia đây các em. Như vậy trước khi ta tính được diện tích của miếng ruộng hình chữ nhật là diện tích của hình chữ nhật đó là S sẽ bằng chiều dài nhân chiều rộng. 250 nhân 150 sẽ bằng 37.500 mét vuông. Và diện tích của mỗi thửa là diện tích mỗi phần là bao nhiêu? Như vậy diện tích mỗi phần là $37.500 chia cho 4. 37 chia 4 bằng 9. 9 nhân 4 36 còn 1. 15 chia 4 được 3. 3 nhân 4 12 còn dư 3. 30 chia 4 được 7. 7 4 28 còn 20 chia 4 được 5. Như vậy là 9.375 mét vuông. Như vậy đây là liên quan đến phép nhân các số tự nhiên. Và đây là liên quan phép chia các số tự nhiên. Ở tiểu học ta đã biết phép nhân các số tự nhiên A nhân B bằng C. Vậy A là thừa số, và B là thừa số, và C là tích. Ta quy ước trong một tích ta có thể thay dấu nhân bằng dấu chấm. Ví dụ 12 nhân 5 là bằng 12 chấm cho 5. Trong một tích mà các thử số đều bằng chữ hoặc chỉ có một thừa số bằng số, ta không cần viết dấu nhân ở giữa các thừa số. Ví dụ A nhân B là bằng A chấm B hoặc là ghi là AB luôn. A nhân B 4 nhân A nhân B sẽ bằng 4 AB. Đó. Nhân hai số có nhiều chữ số. Thì đây ta cũng đã học ở lớp dưới rồi các em. Nhưng mà giờ hiện tại có máy tính ta bấm thì sẽ rất là nhanh. Nhưng mà muốn biết cách bên nhân ôn lại cách nhân thì ta nhân cái hàng đơn vị trước. 3 nhân 2 bằng 6. 3 nhân 5 15, viết 5 với 1. 3 nhân 1 3 với 1 là 4. Tiếp tới hàng thứ hai. Tiếp tới số 1, 1 nhân 2 bằng 2, 1 nhân 5 bằng 5, 1 nhân 1 bằng 1. Tiếp tới số 2, 2 nhân 2 bằng 4, hạ xuống đây. 2 nhân 5 10, 0 nhân 1, 2 1 2 1 3.
Như vậy ta cộng lại là 6, 5 với 2 là 7, 4 5 9 4 13 nhớ 1, 1 của 1 là 2, là 3 số. Như vậy cái đó thì bây giờ là công nghệ rồi thì mình lấy máy tính mình bấm thôi. Số 2, tính chất các phép nhân. Phép nhân các số tự nhiên có tính chất sau là giao hóa. Ví dụ A nhân B sẽ bằng B nhân A, ví dụ như 3 nhân 2 sẽ bằng 2 nhân 3. Kết hợp, ta có thể lấy A nhân B nhân C sẽ bằng A nhân B trước. Rồi ta có thể kết hợp là A nhân với B nhân C. Nhân một số với 1, nhân một số với 1 thì bằng chính nó. Ví dụ như 9 nhân 1 bằng 9, 10 nhân 1 bằng 10. Phân phối đối với phép cộng và phép trừ. Phân phối vào, ví dụ A nhân cho B cộng C sẽ bằng A nhân B cộng cho A nhân C. Đây thì A nhân B, đây là trừ cho A nhân C. Cái tính chất này rất là quan trọng. Bài số ví dụ 2, tính một cách hợp lý là mình thấy cái này mình kết hợp với không này. Đó. Dồn hai này tại chỗ. Bởi vì sao? Bởi vì 25 nhân cho 4 là ra một số 100, rất là đẹp. Đây 25 nhân 4 nè, 25 nhân 9 nhân 4 nè sẽ bằng 25 nhân 4 nè nhân cho 9 nè, vậy sẽ bằng 25 nhân 4 nè nhân cho 29 nè. 25 nhân 4 là bằng 100 nè, 100 nhân 29 thì ta chỉ việc lấy hai số 0 người ta bỏ vào hai chỗ 29 này là xong. Nếu ta nhân 1000 thì ta bỏ 3 số 0, nhân 1 tỷ thì bỏ 6 số 0 luôn, không có nhân gì hết. Thấy chưa? Nếu ta chia cho 1000 thì ta lùi dấu phẩy về phía trước 3 số, nếu ta nhân 1000 ta lùi dấu phẩy về phía sau 3 số, ta thêm 3 số 0 vào. Đó. Thì vào bài tập thầy sẽ chỉ cụ thể cho các em. Đây mình thấy có cái tính chất gì đây, câu B nè, 37 nhân 65 cộng 37 nhân 35. 37 nhân 65 mình thấy có 37 này giống nhau, mình đặt ra rồi, giống như đây nè, đúng không? Đây mình đặt A ra ngoài thì còn lại B cộng C này. Như vậy đây mình đặt cái số 37 ra thì trong này nó sẽ còn lại là 65. Đây mình lấy số 37 ra ngoài thì còn lại 35. 65 cộng 35 là bằng 100. 100 thì nhiệm vụ mình bỏ hai số 0 qua đây nữa là ra được 3700. Ví dụ bài này mình làm sao các em? Bài này mình sẽ gộp cái số 250 vào chỗ số 4 này, nhân cho 4 rồi nhân cho 1 4 7 6. 25 nhân 4 là bằng 100, mà 250 nhân 4 là bằng 1000, vậy nó sẽ bằng 1000 nhân cho 1 4 7 6 sẽ bằng 1 4 7 6 0 0 0, được không? Đó. Cái hợp công này hôm nay là bằng 1000. Có xa cái phần vận dụng 2 này, vận dụng 3 này các em. Câu B. Câu B này thì mình thấy 189 với 189. Đây mình rút 189 ra các em, bằng 189 này. Còn lại là 509 trừ đi 409 bằng 189 nhân cho 100 bằng 18900. Đó. Vận dụng 3 này. Một gia đình nuôi 80 con gà, biết trung bình một con gà ăn 105 gram thức ăn trong một ngày. Gia đình đó cần bao nhiêu kg thức ăn cho đàn gà trong 10 ngày? Như vậy là mình phải làm là 80 con gà, mình lấy 80 mình nhân cho 105. Một con thì ăn 105 gram, nhưng mà 80 con mình nhân lên, và ăn trong 10 ngày nữa mình nhân cho 10. Thì nó sẽ bằng 80 nhân 10 là bằng 800 nè, nhân 105. 8 lần 5 là 40. 8 nhân 5 là 40. 8 nhân 1 là 8.
Như vậy là 8.000 gram, 84.000 gram bằng 84 kg. Ta sang qua phép chia. Phép chia hết. Ở tiểu học ta đã biết phép chia hết một số tự nhiên trong một số tự nhiên khác không? Số đây gọi là số bị chia, số chia và đây thường. Nếu A chia B bằng Q thì A sẽ bằng B nhân cho Q. Muốn tìm số bị chia ta lấy thương nhân cho số chia. A chia B bằng Q thì A chia Q cũng bằng B. Mình nhớ cái đó. Rồi thực hiện phép chia. Chia này tao làm giống như hồi lớp dưới lớp 3 là đã làm phép chia rồi. 215 2795 chia 215 thì 279 chia 215 được 1. 1 nhân 5 là 5, 9 trừ 5 còn 4. 1 nhân 1 là 1, 7 trừ 1 còn 6. 1 nhân 2 là 2, 2 trừ 2 là hết. Như vậy 645 chia cho 215 là bằng 3. 3 nhân 5 15 hết. Nếu 1 3 nhân 1 3 1 là 4 là hết. 3 nhân 2 là 6 là hết. Nhưng mà cái này thì bây giờ mình ôn lại thôi, chứ còn bây giờ có máy tính nè, bấm máy tính là ra thôi. Ví dụ bài số 4 này nha các em. 4 này thì mình chia như thế nào đây? 1 3 9 0 0 4 chia cho 2 3 6. 1 3 9 chia 2 3 6 không được thì ta phải lấy thêm một số nữa. 1 3 9 0 chia 2 3 6 được 5. 5 nhân 6 30 là hết. Nhớ 3 5 nhân 3 15, 15 3 18. Như vậy còn 1. Nhớ 1 5 nhân 2 10. Với 1 là 1, 13 trừ 11 còn 2. Ta hạ số 0 xuống. Đây được 21 chia 2 đây là 8. 8 nhân 6 là 48. Mượn 50 trừ 48 còn 2. Nhớ 5. 8 nhân 3 24, 24 với 5 29, 30 trừ 29 còn 1. Nhớ 3. 8 2 16, 16 3 19. 21 trừ 19 còn 2. Số 4 xuống. Như vậy đây sẽ là 21 chia ra được 9. 9 6 54 hết. Nhớ 5 9 3 27, 7 5 32 hết. Nhớ 3 9 28 31 hết. Qua phần phép chia có dư. Ví dụ nè, 2542 chia 34. Thì 25 chia 34 không được, lấy 254 chia 34 được 7. 7 nhân 4 28. Lấy 34 trừ 28 bằng 6, nhớ 3. 7 là 3 là 2, 21 với 3 là 24, 5 trừ 24 còn 1. 162 chia 34 được 4. 4 nhân 4 là 16, 22 trừ 16 còn 6, nhớ 2. 4 3 12 với 2 14, 16 trừ 4 còn 2, như vậy phép chia là dư 26. Khi R bằng 0 ta có phép chia hết. Khi R khác 0 ta có phép chia có số dư. Ta nói A chia B được thương là Q và số dư là R. Vậy A chia B là Q dư R. Ta làm cái vận dụng 5 này các em. 5 1 2 5 chia cho 3 hay không? Ta lấy 5 12 chia 3 20 được 1. 1 nhân 0 là 0, như vậy còn đây là 2. 1 nhân 2 là 2, bằng 11 trừ 2 bằng 9, nhớ 1. 1 nhân 3 là 1, 1 là 4, còn là 192. Hạ số 5 xuống. Vậy ta đây được là 6. 6 không là 0 còn dư 5. 6 2 12 hết. Nhớ 1, 6 3 18 và 19 hết. Như vậy là còn dư 5. Như vậy cho đây là vậy. Năm 1 2 5 chia cho 3 20 bằng 16, dư 5. Rồi sang phần bài tập các em. Bài số 1, tìm các số thích hợp ở dấu chấm hỏi. A nhân 0 thì bằng 0, bất cứ số nào nhân dấu số 0 cũng bằng 0. A chia cho 1, bất cứ số nào chia cho số 1 cũng bằng chính nó, cho nên bằng A.
Không chia cho A thì cũng bằng không, không chia A là bằng không nha. Rồi qua bài số 2, tính một cách hợp lý. Thì ta sẽ hoán vị cái số 50 này, hay con số 2 này qua hoán vị số 2, cái ta kết hợp 50 với 2 vô chỗ, rồi nhân cho 4 3 4 7. 50 mình nhân cho 2 là bằng 100, nhân cho 3 4 7 thì nó sẽ bằng là 3 4 7 0 0. Đây ta thấy số 97 giống nhau thì ta sẽ gộp 97 lại với nhau, ta đặt 97 ra thì còn đây là 36, đây là còn lại cộng 64, như vậy nó sẽ bằng 97 36 cộng 64 là bằng 100, như vậy nó sẽ bằng là 9700. Đây ta thấy hai số là 289 giống nhau, vậy ta đặt hai số 289 đây rồi, còn lại là 157 trừ cho 57 bằng 289, 157 trừ 57 là bằng 100. Như vậy ta chỉ việc là bỏ hai số 0 nữa là vào là xong, bằng 28.900. Câu số 3, đặt phép tính rồi tính. Bài này thì giống như làm dưới cấp 1 các em. 409 nhân cho 2 15, 5 nhân 9 là 45, viết 5 nhân 4, 5 nhân 0 là 0 nhưng mà là 45, 5 nhân 4 là 20, 1 nhân 9 là 9, 1 nhân 0 là 0, 1 nhân 4 là 4, 2 nhân 9 18, 2 nhân 4 là 8. Như vậy mình cộng lại nó sẽ là ra số mấy đây? Nó sẽ bằng là 5 nè, bằng 5 nè, 9 với 4 13 này, 13 với 8, 9 4 13, 13 với 8 là 21, 9 với 4 là 13, chỗ này bị nhầm các em. 5 nhân 9 45 nè, 5 nhân 4 20 nè, 1 nhân 9 là bằng 9, 1 nhân 0 là 0, 1 nhân 4 là 4, 2 nhân 9 18. 18 nằm chỗ này các em, nhầm chỗ rồi. Và 2 nhân 4 là bằng 8. Như vậy mình cộng lại là bằng 94 là 13, 3 nhớ 1, 8 với 1 là 9, 2 với 4 là 6, 6 với 1 là 7. Đây hạ 8 số này. Cho nên nó bị thiếu giấy nha. Bằng cái đáp số là 87.935. Có thể làm lại trong đây để cho chắc ăn. Rồi. Số 3 này. 409 nè. Nhân cho 2 15 nè. 5 nhân 9 45 với 5 nhớ 4 nè, 5 nhân 0 là 0 với 4 là 4 nè. 5 nhân 4 là 20 nè. 1 nhân 9 là 9, 1 nhân 0 là 0, 1 nhân 4. 2 nhân 9 18, 8 với 1. 2 nhân 4 là 8. Chỗ này là 4. 9 với 4 13. Cái 1 đây. 8 1 là 9. 1 4 4 là 5, 5 2 là 7. Vậy 87.934. Câu B 54.322 chia cho 346. Ta lấy 543 chia 346 là bằng 1. 1 nhân 6 bằng 6, 13 trừ 6 bằng 7. Với 1, 1 của 4 là 4, là 1 là 5, 14 trừ 5 bằng 9. Với 1, 1 nhân 3 là 3, 3 1 4 còn 1. Như vậy bằng 197. Hạ số 2 xuống. Như vậy đây là đường 5.
5 nhân 6 30 thì đây lấy 32 trừ 30 còn 2 nhớ 3. 5 nhân 4 20 23, 27 trừ 23 còn 4. Nhớ 2. 5 nhân 3 15 với 2 17, 19 trừ 17 còn là 2. Số 2 xuống. Nhưng mà tôi chia qua được 7. 7 6 4 2 2 nhớ 4. 7 4 8 với 4 là 32 hết. 7 7 3 21 với 3 24 hết. Câu C. 1 23 257 chia cho 4 04. Nhưng mà ta lấy 1 2 3 2 1 2 3 2 chia 4 4 được 3. 3 nhân 4 12. Hết. Nhớ 1, 3 nhân 0 0 3 trừ 1 còn 2. 3 nhân 4 12 hết. Số 5 xuống. 205 thì đây chia ra được 0. 205. Rồi chia qua đây được 5. 5 nhân 4 20. 27 trừ 20 còn 7. Nhớ 2. 5 nhân 0 là 0. Với 2 là 2, 5 trừ 2 bằng 3. 5 nhân 4 20 hết. Như vậy phép chia này là dư 37. 1 2 3 2 5 7 chia cho 4 04 bằng 305. Dư 37. Trên đây thì vậy 543 22 chia cho 346 bằng 157. Chia hết, không có dư. Rồi ta sang bài số 4. Một bệnh nhân bị sốt cao, mất nước. Bác sĩ chỉ định uống 2 lít dung dịch Orezon để bù nước. Biết mỗi gói Orezon pha với 200 ml nước, bệnh nhân đó cần dùng bao nhiêu gói Orezon? Như vậy muốn biết dùng bao nhiêu gói Orezon, ta làm phép chia. Ta lấy 2 lít này thì chia cho 200 ml. Nhưng mà 2 lít ta phải đổi ra. Như vậy ta có 2 lít sẽ bằng 2000 ml. Vậy số gói sẽ là số gói Orezon lấy 2000 chia cho 200. 2 chia 2 được 1. Cắt 2 số 0 đây còn lại là 10 gói. Câu số 5. Một đội thanh niên tình nguyện có 130 người cần thuê ô tô để di chuyển. Họ cần thuê ít nhất bao nhiêu xe nếu mỗi xe chở được 45 người? Như vậy ta phải lấy số xe là ta lấy bao nhiêu? Ta lấy 130 chia cho 45 được bằng 2 xe. Nhưng mà dư 40 người. Như vậy cần là phải, đây dư này ta phải cần một chiếc xe nữa. Như vậy cần là 3 xe. Thôi qua bài số 6. Câu số 6. Lá cây chứa rất nhiều chất diệp lục. Trong lục lạp làm cho nó có màu xanh. Ở lá thầu dầu cứ 1 mm vuông lá có khoảng 500.000 lục lạp. Tính số lục lạp có trên một chiếc lá thầu dầu có diện tích khoảng 210 cm vuông. Như vậy mình phải đổi cái diện tích này ra. 210 cm vuông này bằng bao nhiêu? Có 210 cm vuông. Cm vuông mà đổi ra mm vuông thì cm mili mà vuông, cho nên ta thêm 2 số 0. 21.000 mm vuông. Như vậy số lục lạp là ta làm phép nhân. Là lấy 21.000 mm vuông. Mỗi mm vuông là có 500.000 lục lạp. Nhân cho 500.000 bằng 5 nhân 1 là 5. 5 nhân 2 là 10.
Đây ta có 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 con số 0, ta điền 8 số 0 vào. 1 2 3 4 5 6 7 8. Lục lọc. Bài số 7. Bài số 7, ở Bắc Bộ quy ước một thước là bằng 24 mét vuông, một sào là 15 thước, một mẫu là 10 sào. Theo kinh nghiệm nhà nông, để mạ đạt tiêu chuẩn thì một sào cần gieo khoảng 2 kg thóc giống. Để gieo mạ trên một mẫu ruộng cần khoảng bao nhiêu kg thóc giống? Một sào thì gieo 2 kg, mà một mẫu thì 10 sào. Như vậy để gieo một mẫu thì ta cần số kg thóc giống là ta lấy 10 nhân 2 bằng 20 kg. Để gieo mạ 9 ha ruộng cần khoảng bao nhiêu kg thóc giống? Thì mình có một sào sẽ bằng nè, một sào là bằng 15 thước, mà một thước là 24 mét vuông, cho nên mình thấy 15 mình nhân cho 24 bằng 360 mét vuông. Và một ha thì bằng, một ha là bằng 10.000 mét vuông, nhưng mà 9 ha luôn, 9 ha sẽ bằng 90.000 mét vuông. Như vậy mình suy ra số sào, một sào là 360 mét vuông, mà trong khi 9 ha là bằng 90.000 mét vuông thì có bao nhiêu sào? Thì ta làm cái chia 90.000 chia cho 360 thì nó sẽ bằng là 250 sào. Mà một sào á, thì gieo á, là 2 kg. Như vậy suy ra số kg thóc là ta lấy 250 ta nhân cho 2 là bằng 500 kg thóc giống. Như vậy để gieo mạ trên 9 ha ruộng cần là 500 kg thóc giống. Bài số 8 các em. Bài số 8 các em tự làm nha, lấy máy tính bấm thôi. Ví dụ 275 nhân 356 nè. 275 nhân 356 sẽ bằng 97.900. 97.900. 14.904. 14.904 chia 207 sẽ bằng 72. Tính cái tính nhanh gọn không? Rồi 5 nhân cho 47. 5 nhân 47 thì nhân cho 216 luôn, 216 là bằng 50.760. Nhân ra các em 15 nhân 247 15 nhân 47 nhân 216 bằng 708.240. Chỗ này bị nhầm nữa rồi. Bằng 152.280. Như vậy các em học sinh lớp 6 thông mến, bài học số 4 phép nhân phép chia các số tự nhiên trong sách giáo khoa toán lớp 6 cánh diều đến đây là hết rồi. Thì xin chào tạm biệt các em.